Và mình nghĩ rằng là công nghệ thì nó cũng từ đơn giản đến phức tạp. Đấy, thì từ những cái mà đơn giản thì các bé thì sẽ phù hợp với các bé nhỏ, thì dần dần nó sẽ khó hơn đấy, thì sẽ phù hợp dần dần với cả độ tuổi bé lớn dần lên đấy. Học công nghệ thì sẽ giúp cho các con tư duy tốt, tư duy logic tốt, học tốt về toán này và cả tiếng Anh. Thậm chí các con học công nghệ, các con còn phối hợp làm việc nhóm này, thuyết trình.